nhiều con chứ. Ăn kiến. Chỉ còn sai thế. Ôi, rụng rụng. Rồi. Quá. Thôi.
đâu đây? Anh vậy cái đấy. Anh được hướng dẫn. Con chạy cả. Khổ quá. Giờ mấy cái mã này. Chỉ có hai tuyến. Bây giờ cô hát đi. Vào đây là khai thác khoáng. Đi làm nhá. Làm độ nhá.
nhà làm gì đấy? Đang làm xung. Xung thôi. Đấy xung việc. Ngon quá nhỉ. Ngọt lắm. Ra này để xuống. Hôm nay qua mỗi một công trình anh chỉ luôn. Ngon quá nhỉ. Lấy nhiều. Khá thì mình còn một tí. Nhiều nhỉ. Cái chút em có khỏi nhé. Có khỏi à? Không bận cái gì. Làm sung muối à? Này em đến có một công trình rồi. Hôm nay đến mỗi một công trình, rồi mấy công trình kia nó vừa đổ bê tông xong nó nghỉ, công nhân đang nghỉ. Mình đi phải xung cái xứ xài đó. Xài nó nhiều là chùm to nhá, chùm nó xài chữ này, Xứ xài đó nhưng mà nó cao. đào cái trèo cẩn thận đấy, nếu nó cao quá không trèo được thôi thì nó trèo cố. Em chỉ vứt một chút ở bên dưới thôi. Vì nó cao quá nên em không vứt được trên. Nhìn ngon quá. Rồi em làm xung muối cho nha. Em thích ăn sung muối, lâu lâu không được ăn. Cũng ngon. Sung muối này ngon. Giống rồi em cũng gặp cây xung là sai như thế này. Còn nhiều không? Cũng nhiều lắm anh ạ. Nào hái nữa. Cây xung này nó chỉ có một đầu thôi ạ. Đúng một đợt Sau thế nó ạ. lại hết. Được xong em. Xung này nó ra từ phần dưới. Nó lại hết nhiều. Xài thế thì chả có ai hái nữa. Em chẳng biết rồi. Đây lấy cơm em thấy sai quá. Cái chùm này ngon này em. Sung này sung nếp này. Sung nếp này nó cũng bị chát. Không chát mấy đúng không? Anh vừa ăn thử quả ăn ngon. Đây, Này chấm muối ớt ăn nó ăn mãi được. đây, nó trắng tinh này. Ngon. Nhưng mà thái hơi lâu rồi. Ăn ngon thì làm hơi lâu là phải rồi. Sung này nó nhiều carbohydrate, nhiều chất dinh dưỡng này, chữa khối bệnh. Những cái chùm sung này, anh, chùm sung này đẹp không? Đẹp nha, Đẹp. thật sự là đẹp. Xài quá to, hiếm khi mới nhìn thấy những chùm xài thì Xài lắm, đẹp lắm. Cái cây đấy ấy. Nó trên một bờ ao nhỉ. thế nó dụng nó cá thao ăn. Và lúc em hái cũng có cá nó rụng xuống ấy. Cá to. Cũng có to, cũng có nhỏ. Chắc là cay, nãy ngân thử đây cay ấy, không phải là tơ ấy. Người cứ cho hết vào ăn cho ngon. Còn không? Không cay đâu, cay mũi cay lắm. Ăn phải he cay ngon. Nhiều mà.
cần phải bỏ hạt nữa anh nhỉ? Không phải bỏ đâu, cứ để tất hạt. Nó sung đoạn hạt nó nở ra nó chìm xuống cái đáy mà. Anh ở đây ăn cơm ấy. Hôm nay cũng ở đâu, mai nữa. Anh về còn đi lấy thêm đồ cho mai cho thợ làm. Nó hết chiều nay đến thằng nó hết đồ. Anh đi lấy gì người ta hẹn là sáng mai mới có. Về sớm mai về sớm để đi mua đồ. Lát nữa anh về sớm không là sớm mất. Anh thấy bố thì em pha nhé. Em pha đi anh Thái. Anh ơi em cho đường đỏ cho ngon. Đường đỏ này nó ngọt lắm. Ngọt nó mới nên nhanh men. Ngon. Ăn xôi đường này nó ngọt, nó hơi chát. Cho hết vào một nồi để hết không? Thế đấy ạ. Em cho muối hạt anh ạ. Mình mới hạt. Cho chờ trình. Làm cái này mình mới hạt ngon hơn là cái muối tinh. Vâng. Muối tinh nó có iốt về ăn nó có vị chát. Vâng. Em cho cả chanh nữa. Chanh vào cho nó nhanh chua. Vâng. Nhanh lên men. Đấy anh cho vào đây cho em. Em đi rửa lại đã. Để em mắng thêm một con. Cho xả luôn. Vâng. Cho xả cho thơm. Xả như trên vườn này chắc không có, hôm mình nhìn thấy đâu có khóm to lắm. Anh để ý em còn chưa nhìn thấy. Hình như ngoài chỗ cái lối đi ngoài cổng có khóm xả to. Đấy, anh Cho vào đây nữa. cho phải cả hai mới hết được. Khu này múc vào nhá. Để em cho bớt cho anh. Vào đây Được anh. rồi, được. Để anh cho vào đấy. Thì xong hết rồi kìa. Thì chắc em phải về đây. Về mai anh đi, ở lại. Vâng, nếu mà anh bận việc thì anh về việc. Anh về mua đồ cho thợ, mai người ta làm không phải nghĩa việc. Vâng. Em về nhá. Thế em ở lại nhá. Vâng ạ. Em về đây nhá. Anh mang ít để ăn thôi. Ôi, anh mai anh đi ăn. Vâng ạ. Anh đi cẩn thận nhá. Anh về đây. Vâng ạ.
Bà ơi anh Xuân Hòa ơi. Đâu cháu đâu mà chưa biết đường châu chưa rồi. Em quên mua xuân cho chị. Ai đưa ra đây đây? Thật chuyên rồi. Luôn cái thịt đi. Còn có muối rau củ ơi, mang về xào. Còn có muối rau củ thôi, mang về lớn.